Chào các bạn, hôm nay mình đang có mặt tại Phan Thiết, một điểm đến không thể bỏ qua khi du lịch miền Trung. Nơi đây thật sự tuyệt vời với những bãi biển dài cát trắng và làn nước trong xanh. Nếu bạn yêu thích sự yên bình và thiên nhiên hoang sơ thì Phan Thiết chính là lựa chọn hoàn hảo. Phan Thiết cách thành phố Hồ Chí Minh hơn 200 km, thời gian di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phan Thiết tầm khoảng hơn 2 tiếng thôi. Người dân ở Phan Thiết thì thân thiện, nhiệt tình vô cùng luôn. Phan Thiết có nhiều địa điểm nổi tiếng như Bào Trắng, Làng Chợ Mũi Né, dốc ngắm hoàng hôn, bảo tàng nước mắm, dinh Vạn Thủy Tú và còn nhiều vô số kể. Nhưng những địa điểm mà tôi muốn đưa đến cho các bạn trong tập phát sóng lần này là những địa điểm nào thì hãy cùng đón xem nha. Xin chào các bạn đã quay trở lại với chương trình Vivu Việt Nam. Hôm nay chúng ta khám phá Bình Thuận và người đồng hành của BT Ngọc Diệp chắc chắn là chị Thanh Mai. Xin chào BT Ngọc Diệp và xin chào các khán giả của chương trình Vivu Việt Nam. Dạ, thì hôm nay không biết là chị Thanh Mai dẫn BT Ngọc Diệp ra làng chài để làm gì ta? Tất nhiên là đi làng chài thì chị sẽ dẫn BT Ngọc Diệp đi bán cá. Không ngờ là chị Thanh Mai trả lời vậy luôn đó. Không, chị tính thiệt luôn mà. Tính thiệt luôn hả chị? Nhưng mà chị đang suy nghĩ là em mặc đồ đẹp như vậy thì có sẵn sàng đi bán cá với chị không? Em chỉ cần sắn quần lưng một cái thôi là đi bán cá được nha. Chị thích tinh thần của BT Ngọc Diệp lắm nha. Từ sáng sớm tinh mơ, các tàu lớn đánh bắt hải sản ngoài khơi đã trở về tấp nập. Người dân chở hải sản vào bờ bằng các thuyền thúng. Trời dần sáng, cảnh mua bán diễn ra mỗi lúc một đông vui, náo nhiệt hơn. Thời điểm thích hợp nhất để được khám phá làng chài này bắt đầu từ 6 giờ đến 7 giờ sáng. Này, bên kia có tôm, có mực, có cá nè. Ôi mực tươi quá kìa chị. Cô ơi, mực tươi quá. Trời ơi. Mực này là mực câu hả cô? Câu Câu. á. Câu gì có cực không cô? Cực chứ, ta đi ra ngoài chút ngoài khơi, ta đi sóng gió rồi á. Ủa tầm mấy giờ là cô sẽ ra biển? 6 giờ ra biển rồi, giờ 7 giờ vô mua câu. 6 giờ ra biển, 7 giờ vô mua. Mực này là mực nang hả cô? Ống. Mực ống hả? À, mực ống. Dạ. Rồi giờ bán sao nè? Bán nhiêu ký? Thì cái 200.000 đó, cô nói 200.000 ký đó, câu cái đúng cái đủ đó. 200.000 ký, ký đúng ký đủ ha. Dạ. Ủa nhưng mà sao để 2 thao vậy cô? Đó thì để gì á, rồi ai muốn mua thao mua mối mua, ai muốn ký mua. Vậy là nếu như cô bán là cô bán thao này luôn như một cái thao. Thao này nhiêu? Thao gì là cô bán 300.000. 300. Còn này là con ký. Nè mình ra làng chài là mình thấy đồ nào nó cũng tươi ngon hết. Mực này rồi có tôm hùm nữa. Rồi còn nhiều cái mặt hàng nữa. Bây giờ chị dẫn em đi tham quan tiếp nha. Tụi con cảm ơn cô nha. Tụi con chúc cô là bán thiệt là nhiều nha. Dạ, cảm ơn ạ. Dạ. Hôm nay cá vô nhiều quá chị ơi. Cá tươi ngon quá trời luôn ha. Cô, hôm nay là bên cô vô cá gì vậy cô? Cá bẹt má. Cá bạc má. Còn cá đây là cá chuông. Ở dưới kia là cá ảo. Wow, nhiều loại cá quá cô. Mà như ở đây á mình thường dùng cá nào để mình làm nước mắm ta? Cá như cá cơm. Làm nước mắm là cá cơm là cá nục. Cá cơm với cá nục. Mùa này có cá nục vô không ta? Không, cá nục này không có, cá nục chỉ bữa nay ít lắm, người ta chỉ mua ta ăn thôi không có mà muối mắm, chỉ có cá cơm với muối mắm thôi. Cá cơm là cá cơm đây nè, đó. Cá cơm bên này. Đó. Dạ rồi. Đâu? Dạ cảm ơn. Ủa chị Mai hồi nãy em nghe cô nói em mới biết được là rất là nhiều loại cá làm mắm chứ từ trước đến giờ em biết con mình cá cơm thôi á. Ở quê chị á thì nước mắm là một cái đặc sản và có truyền thống từ rất là lâu đời. Và chính vì vậy ha mà nói cho em biết luôn là có luôn cả một bảo tàng về nước mắm nữa. Bảo tàng nước mắm. Ủa ý là nó rất là nhiều luôn á hả chị? Đúng rồi. Và ở đó thì chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái quy trình và những cái loại nước mắm khác nhau làm từ những loại cá nào. Nói có sách mách có chứng. Bây giờ chị dẫn em đi bảo tàng nước mắm luôn. Bảo tàng nước mắm làng chài xưa là bảo tàng nước mắm đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam. Bảo tàng nước mắm tái hiện 300 năm làng chài Phan Thiết xưa từ thời Chăm Ba, thời nhà Nguyễn, thời Pháp và những thập niên 40, 60. Lịch sử nước mắm
Đây là những cái năm mà xây dựng và hình thành phát triển của Phan Thiết Bình Thuận. Và đây cũng là một trong những cái hình ảnh của Phan Thiết ngày xưa. Đây là cái khu vực tháp nước và con sông Cà Ti. Ở đây thì em sẽ thấy những cái chum vại mà trước đây những cái người làng chài người ta để sử dụng á, trong cái việc là làm mắm. Em sẽ thấy rất là đặc biệt từ cái kiến trúc, đúng không? Kiến trúc sóng ốc nè, giống như cái hình lượng sống của cái con sóng biển. Và qua đó thì mình sẽ thấy cái quá trình hình thành phát triển của Phan Thiết Bình Thuận nè. Và mình cứ đi càng vào sâu bên trong thì sẽ có nhiều không gian khác nữa. Và nó sẽ chia sẻ về những cái câu chuyện khác nhau, cũng như là những cái địa danh nè gắn liền với lại Phan Thiết Bình Thuận. Chẳng hạn như ở đây thì mình thấy tháp Bô Sa Nư, đúng không? Bây giờ mình đi vào trong tiếp nha. Bảo tàng nước mắm tái hiện không gian làng chài xưa, trang phục của người Chăm xưa, những dụng cụ để làm nước mắm xưa. Cánh đồng muối trắng là nguyên liệu không thể thiếu để làm ra nước mắm. Em không ngờ là lại kỳ công như vậy luôn chị, em cảm giác rất là thực tế luôn. Cát này, cây dừa này, cát có ngư cụ, làng chài nữa. Wow. Thì ở không gian này thì em sẽ thấy là mô phỏng lại hình ảnh của làng chài xưa. Wow. Thôi, bây giờ là đúng tưởng tượng của em luôn rồi nè chị Mai, là có những công cụ để làm nước mắm. Đây cũng là không gian chính của bảo tàng nước mắm. Đến với không gian chính của bảo tàng, Ngọc Diệp được tìm hiểu về cách ủ chụp cá để làm nước mắm. Tìm hiểu về những đại gia nước mắm xưa. Đặc biệt nơi đây còn là nơi lưu giữ toàn bộ bằng chứng để xác minh rằng Phan Thiết chính là cái nôi của nước mắm Việt Nam. Nước mắm không chỉ đơn thuần là một thứ gia vị đặc biệt trong mỗi bữa cơm của những gia đình Việt Nam. Nước mắm còn là một nét truyền thống độc đáo, hình thành nên cả một làng nghề, trở thành một biểu tượng cho nền ẩm thực Việt Nam. Chị Mai, mấy cái này là dụng cụ làm nước mắm đúng không chị Mai? Đúng rồi, đây là dụng cụ làm nước mắm của người dân ngày xưa ha. Thì ở bảo tàng này còn lưu giữ lại. Thì mấy cái này là mình sẽ dùng như thế nào vậy chị? Cách dùng cụ thể thì chắc là chúng ta phải nhờ hướng dẫn viên rồi, tại vì chị cũng không nắm rõ nữa. Xin chào hai bạn, mình có thể giúp được gì cho hai bạn không? Dạ em thắc mắc là những cái đồ dụng cụ này là mình dùng làm sao á chị? Đây chính là các dụng cụ để làm nước mắm. Cái này chính là con cá cơm thang. Thì con cá cơm thang á, nó có một cái đặc điểm là nó to và nó nhiều thịt cá. Vì vậy nó sẽ béo hơn rất nhiều so với loại cá cơm nhỏ thông thường. Cho nên nước mắm mà được làm từ con cá cơm thang này nó sẽ thơm ngon và sánh đặc hơn. Và dụng cụ để mà lọc nước mắm, để cho nước mắm luôn được trong suốt, không lẫn cặn của cá vào, thì đó chính là trấu và chổi. Hai bộ phận này nó sẽ tách bên trong ống lù để lọc nước mắm, cho nên khi mình dùng nước mắm mình thấy nước mắm rất là trong suốt, không có lẫn cặn của cá. Mình muốn tìm hiểu kỹ hơn thì mình sẽ di chuyển sang bên đây. Đây các bạn thấy đây chính là các thùng lều dùng để ủ chượp nước mắm. Và các bạn có hiểu cái từ hàm hộ là gì không? Dạ chưa. Hàm hộ chính là đại gia nước mắm. Và ngày xưa để được gọi là một hàm hộ thì họ phải có 50 cái thùng lều lớn như thế này, họ mới được gọi là một đại gia nước mắm. Và các thùng lều này thường được làm từ thân gỗ cây mít, cây bằng lăng hoặc là cây bời lời, và sẽ được niền chặt lại bằng dây mây tre rừng, rồi sau đó sẽ dùng nước vỏ tràm để xảm lại cho thật là khít. Thì đây chính là ống lù. Ống lù này là có nhiệm vụ là nước mắm nó sẽ chảy ra cái ống lù này và nó chảy xuống cái thùng trổ này. Cảm ơn chị Dung rất là nhiều vì đã hướng dẫn em với chị Mai ạ. Chị cảm ơn chị. Em cảm ơn chị. Cảm ơn hai bạn. Dạ. Chị Mai, khi mà vừa bước ra là em thấy có một bức hình đó hả, có bộ xương cá ông rất là lớn, thì không biết là bây giờ còn lưu trữ không hả chị Mai? Chắc chắn là còn rồi, bởi vì cá ông gắn liền với đời sống của người dân làng chài. Vậy thì chị Mai có thể dẫn em đi qua đó tham quan được không ạ? Vậy thì giờ chị em mình đi nha. Dinh Vạn Thủy Tú hay còn gọi là Đình Vạn Thủy Tú là một trong những dinh vạn lớn và cổ xưa nhất của nghề biển Bình Thuận để thờ cá ông hay còn gọi là cá voi. Bên trong là nơi thờ cúng hơn 100 bộ xương cá ông. Nơi đây là một trong những di tích cổ có số lượng lớn sắc phong của các vị vua Triều Nguyễn ban tặng. Bởi trong thời chiến tranh phong kiến, các tướng lĩnh nhà Nguyễn đã nhiều lần được cá voi cứu nạn trên biển.
BT Ngọc Diệp ơi, Dạ. giới thiệu với em đây là dinh Vạn Thủy Tú, là nơi thờ bộ xương cá ong lớn nhất Đông Nam Á. Vậy thì mình đi tham quan đây chị Mai. Xin được chào anh Đạo. Chào Ngày em. hôm nay thì em cùng với bạn BT Ngọc Diệp đến với dinh Vạn Thủy Tú. Thì bạn của em cũng muốn được tìm hiểu về tín ngưỡng thờ cá ong cũng như là tại dinh Vạn Thủy Tú của mình. Thì Diệp ơi, em có câu hỏi nào thì sẽ gửi đến cho anh Đạo nha. Dạ. Em chào anh Đạo. Bộ xương cá ong này á là có từ khi nào á anh? Thì bộ xương cá ong voi này được trên 200 năm rồi đó, được phát hiện vào khoảng năm 1800 đấy. Thì 200 năm trước á, bờ biển nó nằm bên đây đường này, hàng rào phía trước. Dạ. Ngày xưa nó là biển. Bây giờ nó đã mang tên con đường ngư ông. Như vậy á, thì ông chết ông trôi dạt vào bờ phía trước dinh này. Dạ. Rồi ngư dân họ mới tiến hành an táng, chôn cất xong. 3 năm sau hút cốt mới đưa vào trong tẩm để thờ. Tẩm là nơi lưu thời cốt bên trong dinh Vạn Thủy Tú á. Thì ông nằm trong tẩm của dinh Vạn Thủy Tú là 200 năm. Rồi đến tháng 10 năm 2002, công trình tiến hành lắp ráp đưa ra như thế này. Thì qua lưu thờ bảo quản của ngư dân, bộ cốt ong hầu như là còn nguyên vẹn và được xác định là bộ cốt ong lớn nhất Việt Nam cả vùng Đông Nam Á. Như hiện nay tại Thái Lan là 16 m, Viện Hải Dương học Nha Trang là 18 m, còn Phan Thiết Bình Thuận dài 22 m, nặng 65 tấn. Đó là nguyên vẹn đó. Bây giờ bộ cốt xấp xỉ là 3 tấn. Và cái tín ngưỡng thờ cá ong này là để mong muốn cho mưa thuận gió hòa, rồi ngư dân khi mà ra biển thì được thuận lợi và bình an hả anh ha? Tục thời cá voi á, họ coi cá ong voi là vị cứu tinh nơi biển cả. Họ thờ để mà thể hiện cái lòng tôn kính. Những người đi biển họ coi là cá ong voi là vị cứu tinh nơi biển cả. Khi mà sóng to gió lớn là ông này xuất hiện, ông cứu rất là nhiều. Chị Mai, sáng giờ là chị dẫn em đi các địa điểm liên quan tới biển rồi, thì không biết bây giờ chị sẽ dẫn BT Ngọc Diệp đi đâu nè? Chị sẽ giới thiệu thêm cho em một địa điểm nữa, nhưng mà đến rồi sẽ biết. Xin giới thiệu với BT Ngọc Diệp, đây là một trong những địa điểm tham quan nổi tiếng ở tại Phan Thiết. Và đến đây thì du khách có thể tìm hiểu về lịch sử, văn hóa và cũng là một trong những công trình kiến trúc nổi tiếng của người Chăm. Đó chính là tháp Bù Sa Nư. Em thấy bạn bè em đi Phan Thiết có check-in chỗ này nhiều lắm luôn á, mặc một cái váy maxi dài xong rồi tung bay trong gió. Vậy mà đây là lần đầu tiên em mới đến đây á chị. Thôi bây giờ chị em mình sẽ vào trong tham quan nè. Lát nữa chị sẽ chụp cho em những bức hình thật là đẹp nha. Dạ được, đi. Tháp Bù Sa Nư được xây dựng vào khoảng cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9 tại vương quốc Champa cổ, thờ thần Shiva. Đến thế kỷ 15, quần thể tháp được xây dựng thêm một số đền thờ với kiến trúc đơn giản để thờ công chúa Bù Sa Nư, con vua Parajan, người được nhân dân yêu quý về tài đức và phép ứng xử. Từ đó tháp có tên là tháp Bù Sa Nư. Tháp Bù Sa Nư có kích thước vừa và nhỏ, nhưng chắc lọc được những tinh hoa kỹ thuật kiến trúc và nghệ thuật trang trí của người Chăm xưa, tạo nên vẻ uy nghiêm và kỳ bí. Tháp được xây dựng theo phong cách kiến trúc Hòa Lai, kiểu kiến trúc thành công nhất, đẹp nhất của người Champa. Đây là di tích kiến trúc Chăm duy nhất còn lại ở vùng đất Phan Thiết, Bình Thuận.
trong lòng ngôi tháp chính là bệ thờ Linga Yoni, biểu tượng của thần Shiva bằng đá xanh đen. Đến nay vẫn còn nguyên vẹn với nhiều đường nét điêu khắc, là tượng biểu trưng cho sự tồn tại và sinh sôi nảy nở của dân tộc Chăm. Tháp Posanu là một công trình kiến trúc của người Chăm có giá trị nghệ thuật, lịch sử, văn hóa, kiến trúc, nên nơi đây là địa điểm tham quan hấp dẫn du khách khi có dịp đến với Phan Thiết. Sau một ngày chị Mai dẫn em đi tham quan ở đây thì em cảm thấy hôm nay của em rất là thú vị và nhiều cái để trải nghiệm ở đây. Cảm ơn chị Mai rất là nhiều về đồng hành cùng BT Ngọc Diệp ngày hôm nay nha. Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp quý vị và các bạn vào những tập sau của Vivo Việt Nam nha. Bye bye.